Phùng Thiệu Phong tiết lộ sự thật đằng sau cuộc hôn nhân thứ hai và sinh con thứ hai của Triệu Lệ Dĩnh làm xôn xao cộng đồng mạng. Lá thư của luật sư đã dập tắt mọi tin đồn, và lần này Triệu Lệ Dĩnh quả thực đã giáng một cú tát vào mặt đám người. Tất cả những lời đồn thổi về tái hôn, mang thai con thứ hai và nghỉ việc để chuẩn bị mang thai đều là bịa đặt. Hóa ra cô ấy đã nghỉ 1 năm để chọn vai diễn và lấy lại vóc dáng. Sau đó, thông báo chính thức về bộ phim Trận chiến Bành Hổ đã dập tắt mọi suy đoán và phỏng đoán. Đến lúc này, nhiều người mới nhận ra rằng lời nhận xét của fan chê fan trong cuộc phỏng vấn hồi đó, rằng cô ấy đầy ắp ý tưởng diễn xuất, không chỉ là một lời nói xã giao. Hôm đó, có người chụp ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong ở cổng trường, lần lượt đưa con vào làm thủ tục nhập học. Hai người đứng cạnh nhau, vẻ mặt khá bình thường, chỉ chăm sóc con, không có gì ồn ào xung quanh. Cảnh cha mẹ ly hôn cùng đưa con đến trường là rất phổ biến trong đời thực, nhưng trên internet, phong cách đã hoàn toàn thay đổi. Các chuyên viên marketing lập tức tỏ ra hào hứng khi thấy đó là hai người họ. Họ ghép các mảnh hình ảnh rời rạc, thêm vào một vài ảnh cũ và cảm giác hoài niệm, rồi dùng bộ lọc từ câu chuyện Minh Lan để tùy tiện đưa ra tiêu đề kiểu như Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong tái hôn. Gia đình ba người bị bắt gặp ở trường học. Khán giả trong phần bình luận hồi tưởng về Dinh Minh Lan và Cổ Đình Diêm, đồng thời tưởng tượng ra một câu chuyện tình yêu đẹp đẽ sẽ diễn ra từ trên màn ảnh đến ngoài đời thực. Kể từ đó, những tin đồn về tái hôn và mang thai lần thứ hai bắt đầu lan truyền khắp nơi. Một số trang tin đã dựng chuyện trực tiếp, khẳng định rằng hai người đã bí mật đăng ký kết hôn và làm lành, rằng Triệu Lệ Dĩnh đã tạm ngừng công việc để chuẩn bị mang thai tại nhà, rằng người lớn tuổi thay phiên nhau đến thăm để khuyên nhủ họ, và rằng đám cưới đã được chuẩn bị. Những trang tin khác thậm chí còn ghê tởm hơn, đăng tải ảnh chụp màn hình que thử thai giả và sử dụng hình ảnh siêu âm mờ nhạt với những chú thích vô nghĩa, khiến câu chuyện có vẻ hoàn toàn nghiêm túc. Những video lộn xộn, được chỉnh sửa kém chất lượng tràn lan trên các nền tảng video ngắn, được ghép lại từ nhiều góc độ khác nhau, kèm theo những lời chú thích và nhạc nền sướt mướt, cố gắng nhồi nhét vào tâm trí người xem một câu chuyện hòa giải. Thỉnh thoảng, một chủ đề liên quan có thể trở thành xu hướng trên mạng xã hội, tạo ra lượng truy cập dễ dàng, điều mà các tài khoản tiếp thị chắc chắn không hề phản đối. Ban đầu, Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong đều im lặng, nhiều cư dân mạng cho rằng không phản hồi đâu bằng ngầm thừa nhận sự thật. Ngược lại, các video giả mạo ngày càng trở nên đáng tin, được lan truyền, chỉnh sửa và đăng lại, với nhiều tình tiết được thêm thắt. Vào ngày 9 tháng 5 năm 2026, studio của Triệu Lệ Dĩnh không thể chịu đựng thêm tình hình hiện tại và đã ủy quyền cho công ty luật Bắc Kinh Thông Tuyền soạn thảo một văn bản pháp lý chính thức. Trong thư, luật sư nêu rõ rằng bằng chứng đã được thu thập và 107 nội dung bịa đặt ác ý đã được xác định, khẳng định rõ ràng rằng tất cả các tuyên bố về tái hôn, con thứ hai và hôn nhân bí mật chờ sinh con đều hoàn toàn bịa đặt, và các thủ tục xử lý trách nhiệm đã được khởi xướng. Sau đó, một số blogger đi đầu trong việc lan truyền tin đồn đã bị yêu cầu đăng lời xin lỗi dài hạn và bồi thường. Với việc đã có xác nhận chính thức, vấn đề này đã kết thúc. Nhưng câu hỏi đặt ra là, rất nhiều người nổi tiếng đang cùng nhau nuôi dạy con cái sau khi ly hôn. Vậy tại sao Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong lại gây ra một làn sóng tranh cãi lớn trên mạng chỉ bằng việc xuất hiện cùng nhau một lần? Lý do thực sự khá đơn giản. Một lý do rất rõ ràng là bộ lọc của nhân vật quá nặng. Những khán giả lâu năm đều biết bộ phim câu chuyện của Minh Lan nổi tiếng đến mức nào vào thời điểm đó. Cặp đôi trên màn ảnh, Ken Minh Lân và Gu Thê Ngay, gắn bó mật thiết đến nỗi nhiều khán giả đã quen với việc xem họ như một cặp đôi ngoài đời thực và cho rằng họ cũng nên ở bên nhau ngoài đời. Hơn nữa, câu chuyện Minh Lan là một bộ phim truyền hình có thể được coi là bom tấn, đứng đầu bảng xếp hạng về độ nổi tiếng và thu hút được lượng khán giả rộng lớn. Ngược lại, nhiều người nổi tiếng đã ly hôn, ngay cả những người có danh tiếng đáng kể, lại thiếu một bộ phim tình cảm được khán giả cả nước công nhận, vì vậy họ đương nhiên không nghiện bộ phim này. Một điểm nữa là cách hai người họ tương tác với nhau sau khi ly hôn quá lịch sự. Kể từ khi chính thức tuyên bố ly hôn, họ luôn giữ thái độ kín đáo và dè dặt, chỉ tập trung vào con cái. Trước công chúng, họ hầu như luôn xuất hiện cùng con, trông rất hòa bình và điềm tĩnh, không hề có dấu hiệu rạn nứt. Những cảnh tượng như vậy gây ấn tượng mạnh mẽ với người xem. Mọi người sẽ vô thức nghĩ rằng, vì họ vẫn có thể nói chuyện tử tế như vậy, liệu họ còn tình cảm với nhau không? Liệu họ sẽ tái hôn sớm muộn gì? Mặt khác, một số người nổi tiếng đã ly hôn lại cố tình tránh dành thời gian với con cái để tránh bị người qua đường chụp ảnh cùng nhau, từ đó giảm bớt những suy đoán như vậy. Lý do thứ ba là nhiều người đã chọn sai hướng đi tưởng tượng, và nhịp điệu làm việc của Triệu Lệ Dĩnh tình cờ mang đến cho họ cơ hội đó. Vào ngày 1 tháng 5 năm 2025, sau khi hoàn thành quay phim cho bộ phim truyền hình thực tế Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh, cô đã tự nguyện ngừng làm việc. Trong gần 1 năm sau đó, cô không công bố bất kỳ bộ phim mới nào và hiếm khi xuất hiện trước công chúng. Trong mắt cư dân mạng bình thường, khi một nữ nghệ sĩ ngoài 30 tuổi đột nhiên nghỉ việc dài ngày như vậy, người ta thường cho rằng khoảng thời gian nghỉ đó là để kết hôn hoặc sinh con. Đặc biệt là với người như Triệu Lệ Dĩnh, người từng bị gắn mác nghiện công việc, ai cũng cảm thấy chắc chắn phải có một câu chuyện đằng sau chuyện này. Nhiều nữ nghệ sĩ đã ly hôn thường có lịch trình kín mít,
liên tục xuất hiện trên các chương trình giải trí, phim ảnh và phim truyền hình, khiến cuộc sống cá nhân của họ được công khai rộng rãi. Trong hoàn cảnh như vậy, việc bịa đặt tin đồn nghỉ việc để chuẩn bị mang thai là điều vô cùng khó khăn. Phương án cuối cùng, và cũng là phương án thực tế nhất, là lọt giao thông. Triệu Lệ Dĩnh sở hữu lượng fan hâm mộ khổng lồ, đây là sự đồng thuận trong toàn ngành. Ngay cả những tin đồn nhỏ nhất liên quan đến cô ấy cũng đảm bảo thu hút lượng người xem cao. Các tài khoản marketing đã từng thu lợi nhuận từ việc nhắm mục tiêu vào cô ấy với rủi ro tối thiểu trong quá khứ. Vì vậy, ngay cả một bức ảnh chụp nhanh hai người, chỉ kéo dài vài giây, cũng có thể được sử dụng để dựng lên cả một câu chuyện. Những yếu tố này kết hợp lại đã tạo nên vụ tranh cãi về việc tái hôn và sinh con thứ hai. Nhưng mọi người đều bỏ qua một điểm quan trọng, việc cô ấy nghỉ việc 1 năm hoàn toàn không liên quan đến việc chuẩn bị mang thai. Dòng thời gian rất rõ ràng. Vào ngày 1 tháng 5 năm 2025, việc quay phim cho Small Town Big Events đã hoàn tất và cô ấy kết thúc công việc của mình. Trong khoảng 10 tháng tiếp theo, cô ấy không nhận thêm bất kỳ bộ phim truyền hình nào, các hợp đồng diễn xuất của cô ấy bị hủy bỏ và các hoạt động của cô ấy giảm dần. Mọi người bắt đầu đồn đoán liệu cô ấy có đang tạm dừng sự nghiệp để dành thời gian cho gia đình và con cái hay không. Nhưng tình trạng mà cô ấy tiết lộ sau đó lại hoàn toàn khác. Trong thời gian nghỉ ngơi này, cô đã từ chối một loạt kịch bản tương tự và các chương trình tạp kỹ chỉ nhằm mục đích thu hút người xem, vì không muốn làm hoen ố danh tiếng mà cô đã gây dựng được trong nhiều năm bằng những nội dung tầm thường. Đồng thời, cô tập trung năng lượng vào một số việc, dành nhiều thời gian hơn cho con cái, cải thiện thể chất và tinh thần, và cẩn thận lựa chọn bước đi tiếp theo của mình. Khi người qua đường bắt gặp cô ấy, những bức ảnh cho thấy cô ấy không trang điểm, ăn mặc giản dị, trông rất gầy và gọn gàng. Cô ấy không giống như một người đang chuẩn bị mang thai và sinh con. Nhưng vào thời điểm đó, mọi người chỉ tập trung vào hai từ khóa bề ngoài, biến mất và tạm ngừng hoạt động. Đến ngày 22 tháng 5 năm 2026, tình hình đã đảo ngược. Vào ngày này, toàn bộ dàn diễn viên của trận chiến Bành Hồ đã được công bố, trong đó Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện với vai trò khách mời đặc biệt là Hoàng Hà Nương. Bộ phim dự kiến ra mắt vào ngày 25 tháng 7 năm 2026. Thông báo chính thức này ngay lập tức dập tắt những tin đồn về sự nghiệp trì trệ và bí mật kết hôn và mang thai. Bạn cần hiểu rằng một bộ phim bom tấn chính thống như trận chiến Bành Hồ ở một đẳng cấp hoàn toàn khác so với những bộ phim thần tượng chỉ nhằm mục đích thu hút sự chú ý. Việc cô ấy chọn dự án này làm bước đi tiếp theo rõ ràng cho thấy sự thay đổi chiến lược, chứ không phải là biến mất một cách thụ động. Sau đó, cô ấy đã nhận được nhiều hợp đồng quảng cáo từ các thương hiệu quốc tế cao cấp và có tin đồn rằng cô ấy đang đàm phán cho một số dự án phim truyền hình lớn của CCTV. Nếu việc này vẫn được gọi là ngừng làm việc và trì hoãn sự nghiệp, thì hầu hết các nghệ sĩ có lẽ sẽ ghen tị với kiểu ngừng làm việc này. Nhìn lại cuộc phỏng vấn cũ của fan chế fan, anh ấy nói rằng Sao Linh hoàn toàn tập trung vào diễn xuất, cô ấy biết chính xác mình muốn gì. Vào thời điểm đó, nhiều người cho rằng đó là lời khen xã giao từ chồng cũ của cô sau khi ly hôn. Giờ đây, xét đến thực tế, những lựa chọn mà cô ấy đã đưa ra trong 6 tháng đến 1 năm qua chứng minh rằng lời nói của anh ấy hoàn toàn không phải là phóng đại. Cô ấy không để dư luận chi phối cuộc sống của mình, cô ấy đi theo nhịp độ riêng, từng bước vững chắc tiến bước trong sự nghiệp diễn xuất. Còn một điểm nữa dễ bị bỏ qua, mối quan hệ hiện tại của Triệu Lệ Dĩnh và Phong Thiếu Phong là một mô hình cùng nhau nuôi dạy con điển hình. Sự tương tác của họ xoay quanh con cái, họ xuất hiện cùng nhau ở trường, trong cuộc sống hàng ngày và tại các sự kiện cần thiết dành cho cha mẹ và con cái. Trong phạm vi này, họ hòa thuận, giữ vững ranh giới của riêng mình và không tham gia vào những cuộc cãi vã giả tạo hay cố tình diễn kịch. Tuy nhiên, nhiều người không muốn thừa nhận điều này, luôn nghĩ rằng việc họ bình tĩnh như vậy sau ly hôn chắc chắn là đang mở đường cho việc tái hôn. Đây thực chất là một trường hợp điển hình của khán giả không muốn bước ra khỏi câu chuyện. Trong lòng nhiều cư dân mạng, cuộc hôn nhân giữa Trang Minh Ngân và Gu Thê Ngay vẫn như bị đóng băng. Ngay cả sau khi bộ phim kết thúc, cảm xúc vẫn chưa hoàn toàn nguôi ngoai, và việc nhìn thấy hai người bên nhau ngoài đời thực đã ngay lập tức khơi dậy tình cảm của họ. Bầu không khí ghen tị trong suốt thời gian quảng bá phim đã nhanh chóng biến thành sự khó hiểu và oán giận vào ngày thông báo ly hôn được đưa ra. Vì vậy, một số người bắt đầu mơ mộng về khả năng sửa chữa mọi thứ, và một số thậm chí còn viết chuyện fanfic dựa trên thực tế. Lần này, Triệu Lệ Dĩnh đã sử dụng thư của luật sư để khẳng định rõ ràng lập trường của mình, về cơ bản là vạch ra ranh giới với pháp luật để nói với mọi người rằng mối quan hệ của cô với Phùng Thiệu Phong chỉ đơn thuần là mối quan hệ vợ chồng cùng nuôi dạy con cái, không có chuyện tái hôn và không có con thứ hai. Đây là một cú sốc đối với một số khán giả vẫn còn đang ủng hộ cặp đôi này, nhưng đối với những người liên quan, đó là một đòn giáng cần thiết. Kể cả khoảng thời gian nghỉ ngơi 1 năm của cô ấy, thoạt nhìn có vẻ như là ít xuất hiện trước công chúng và ít quay phim hơn, thực chất nó phản ánh sự chủ động kiểm soát nhịp độ làm việc của cô ấy, từ rút lui khỏi chế độ làm việc cường độ cao liên tục và không muốn tham gia vào các dự án không mang lại nhiều giá trị cho mình. Tôi muốn xem giai đoạn này như một bước điều chỉnh thụt lùi hơn là một thất bại hay sự trì trệ. Những dự án mà cô ấy lựa chọn hiện nay rõ ràng ưu tiên chất lượng và giá trị lâu dài, không còn dựa vào những lần xuất hiện trước công chúng thường xuyên để duy trì sự nổi tiếng.
Những người vội vàng dán cho cô ấy cái mác hướng về gia đình và hy sinh sự nghiệp vì đứa con thứ hai cuối cùng đã nhận ra rằng họ chỉ đang tưởng tượng ra điều không có căn cứ. Điều đáng phẫn nộ nhất trong tin đồn này, từ đầu đến cuối, không phải là việc bịa đặt câu chuyện, mà là việc quy kết một cách đơn giản quyết định của một người phụ nữ trưởng thành cho đàn ông và việc sinh con. Lần này, hành động của Triệu Lệ Dĩnh đã bác bỏ hoàn toàn lọt đó. Quay trở lại bức ảnh ban đầu chụp cổng trường, nhìn vào những diễn biến hiện tại, quả thực khá trơ trêu. Một bức ảnh đơn giản chụp phụ huynh đứng cạnh nhau đã bị thổi phồng lên thành một vở kịch liên quan đến hòa giải, đám cưới và chuẩn bị mang thai, vượt xa cả chuyện tầm phào và trở thành sự lợi dụng các bên liên quan. Giờ thì thư của luật sư đã có, dự án đã được chính thức công bố và tiến độ công việc của cô ấy đang được đẩy nhanh. Những người còn lại vẫn đang ghép đôi các cặp đôi ngoài đời thực, từ từ gạt bỏ cốt truyện ra khỏi tâm trí họ. Còn về tương lai, liệu Triệu Lệ Dĩnh có tiếp tục theo đuổi phương pháp ít xâm lấn nhưng chất lượng cao này hay sẽ tạo ra những đột phá ở các lĩnh vực khác, vẫn còn phải chờ xem. Ngành công nghiệp này thay đổi nhanh chóng và mang đến nhiều lựa chọn. Cuối cùng, con đường tương lai của cô ấy phụ thuộc vào chính cô ấy.